rating at 29. We had 4 times this. 창조를 하기 위해서는 집중을 해야 하는데 우리는 집중하기 힘든 시대에 살고 있습니다. 성공이라는 것은 자기가 플랜을 한 자기의 앞날을 풀필하는 거, 나는 그것이라고 생각해요. 저는 미국에 54년 전에 와서 오직 한 우물만 팠습니다. 처음에는 슬로안 캐서링에서 항암제를 연구했고 유니버스 조지아에 와가지고는 엔타이바이럴 에이전트 항바이러스제를 40년 동안 공부하고 연구했습니다. 제 철학은 심청사달, 말하자면은 마음을 깨끗이 하면 모든 것이 잘 풀린다, 이런 철학을 가지고 인생을 살아왔다고 생각하고 있습니다. 과학을 하다 보니까 과학에 흥미가 있어서 자꾸 이제 열심히 하게 됐는데, 과학이라는 것은 뭐 시작이 없고 끝이 없어요. 그러니까 우선 자기가 하고 싶은 마음이 있어야 돼요. 뭐 부모가 시키든지 선생이 시켜가지고는 안 되고 자기가 좋아해가지고 거기에 전념하고 몰두하고 그렇게 하다 보면은 결과적으로는 out of tunnel, 빛을 보이기 시작한다고요. 그렇기 위해서는 무한한 이제 데디케이션 한다는 게 중요해요. 우리 속담으로 한 우물을 파가지고 열심히 하다 보면은 무언가 도달하게 된다. 그래서 그거를 항상 그 후학한테 강조를 하고 있습니다. Yeah, this is a lot of work, a complex mixture. We have to always get the pure material by this kind of method or some other method. Purification is key in this organic synthesis. 과학자로서 남이 못한 일을 해냈을 때, 그럴 때 제일 이제 희열이 오죠. 우리는 95% 이상이 전부 다 failure예요. 리서치 할 때. 그러니까 100가지 실험 중에서 한 가지만 성공을 해도 성공했다고 할 수 있어요. 그런 일을 하려면은 페이션스가 있어야 돼요. 한 번 해가지고 금방 되는 일이 없어요, 우리 계통은. Ransom. Morning. So, what are you doing here today? So right now I have 2 reactions going. I have one in this hood. Now I have my dioxylane sugar base. We're treating it with TMSI. 멘토링이라는 건 굉장히 이제 복잡한데, 한마디로 말해서 커스터마이즈 해야 돼요. 그러니까 인디비주얼이 전부 다 다르기 때문에 탤런트도 다르고 인텔리전스도 다르고 비헤이비어도 다르니까 한 메소드를 가지고 모든 사람을 일률적으로 멘토링을 할 수 없어요. Reference page. Yeah. That's why you can go back and then check it later. It's much easier. My background is not immediately organic synthesis, and he knows that, and yet he will come up to me and discuss organic synthesis and different routes of doing things that I've not thought of. Instead of tearing me down and saying, you're not cut out for this because you don't have the skill set, he said, you're still useful. You can still benefit us and benefit yourself in the long run. He is the main professor and I am working under him and as assistant research professor. He always try to motivate the young researchers to do new research in the drug discovery. We are collecting 4 to 5. So he never pushes us. I want this thing by this time. No, he always focus on science. You have to think freely and you have to apply your thoughts freely. Then only innovation happens. He believes in that. We are in right spot and we are in right direction under the hands of Professor Dr. Chu. He also trained more than 146
graduate student and postdoc. As it is well said, to make a scientist is take a village. But if you generate a good scientist, he can generate a village of the scientists. So in the many ways, he is supporting the, the humanity. He has discovered one drug that's called the clavidine, and clavidine is currently being prescribed for the treatment of the hepatitis B. What every great medicinal chemist hopes is that they're able to help people by advancing the drugs that they discover into human testing and ultimately to be able to treat patients. I'd say some of his greatest achievements were being the recipient of an NIH Merit Award, and so those are only given to the top researchers from the National Institutes of Health, and it essentially guarantees your lab 10 years of funding. So again, no one in the College of Pharmacy has ever had an NIH Merit Award other than David. He's always maintained a very quiet confidence and done a lot of his most important work on behalf of the department. He's clearly just very committed to the quality of his science, to taking care of his team of researchers. There's so much more to him than just being a scientist. He truly has become a humanitarian for our college. His support and benevolence and generosity is like no other. He and his wife Jane have supported numerous scholarships for students in need. He supports our most prominent lectureship here at the college. It's called the True Lectureship. He has supported and funded a professorship. Then finally, he helped fund an auditorium that we have here now as a classroom. It's not just about College of Pharmacy and the science. It's truly about all the people here. 그 미국에 1968년도 8월 19일 날 떠났어요. 제가 그 학교 다닐 때 좋은 선생님이 계셨어요. 그 선생님이 자꾸 우리들 보고 이제 외국에 나가서 공부해가지고 다시 와가지고 약학회에 그 공헌을 해라. 그래서 거기서 이제 그 선생님의 그 충고를 듣고 플래닝을 하게 됐죠. 미국에 처음 왔을 때 모든 것이 그러니까 낯설죠. 전혀 외국에 나가보지도 않았는데 비행기를 타고 미국에 가서 혼자 살아야 된다는 거, 그리고 어려운 공부를 해야 된다는 게 굉장히 두렵죠. 그렇지만은 주위의 사람들이 그렇게 하더라고요. 그래서 뭐 그 사람도 하는데 내가 못할 거 있느냐, 그런 마음으로 이제 그 마음을 단단히 먹고 유학을 오게 됐습니다. 언어에 우선 분리하고, 언어가 딸리면은 뭐 책을 빨리 읽을 수도 없고 강의도 완전히 들을 수도 없고, 그러니까 공부를 열심히 그냥 강의 끝나면은 밤잠 안 자고 열심히 해야죠. 위켄드도 노는 데가 없고. 그러니까 미국에 살면서 마음이 바뀌어요. 처음에 올 때 하고 영주권을 받을 때 하고 시민권을 받은 후에, 그리고 이제 자기가 아메리칸 드림을 풀필 했을 때 마음이 전부 다 바뀌어진다고요. 항상 나는 미국 사람으로서 미국 사회에 공헌하고 봉사하겠다, 그런 마음을 항상 가져야 된다고요. 한국은 조국이니까 조국에 대한 그런 그 뭐가 또 있을 거 아니에요? 그러니까 조국은 자기가 버릴 수가 없는 거예요. 그러니까 조국에 대해서 항상 생각을 하고, 나는 한국 사람이라는 것을 생각하지만은 나는 충성은 미국에 해야 되겠다, 그런 마음이 항상 있죠, 매일.
그 마음이 항상 있어요. 저는. 그 당시만 해도 어디 가나 한국 학생들이 꽤 많을 때예요. 그래서 그때 사귄 학생들은 굉장히 고마워요. 서로 이제 잘 지냈으니까. 지금도 마찬가지예요. 50년이 지난 후에도 지금도 연락을 하고 옛날 회포를 풀고 그래요. 학교 다닐 때 공부 잘했고 열심히 하고 거의 어렸을 때 유교도 지나고 고생을 많이 하는 동안에 언제 그래도 열성이 있었고 친구로서 프라우드하게 생각하고 그리고 여기서도 조용하게 자기 할 일 하고 보기가 좋아요. 미세스 주도 서울대학교 나오시고 아주 최고의 지성인이라고 생각하고요. 같은 동년배지만 많이 저희가 존경하고 본받을 수 있는 분이에요. 한인사회에 많이 도네이션도 하시고 제가 보기에는 정말 존경하실 분이고 저희들이 좋아하고 정말 프라우드하고 학생 친구로서 지내는 게. 건배합시다. 네. 감사합니다. 보통 이런 거 얘기할 때는 casual conversation은 항상 내가 좀 많이 얘기하죠. 교수님. 나는 얘기 안 해. 이건 어디야? 이거는 디즈니 월드에서 찍었지. 이게. 결혼한 게 73년도에 했거든요. 1973년. 지금 2022년이니까 49년. 뭐 부부관계라는 게 싸움도 할 수 있고 의견의 차이도 있어서 특히 애들 기르는데 그렇지만 사실 우리의 궁극적인 목적은 애가 잘 되는 거잖아요. Hi Susan, how are you? Oh, good. Tyler is doing okay, right? Yes, he finished his last exams yesterday. Oh, okay. Oh, that's good. Yeah. 애들한테 우리가 자꾸 그 좋은 말을 해줘야 돼요. 애들이 안 듣는 것처럼 보이지만은 언제 가서는 그 결과가 다 나타난다고요. 그거를 이제 부모가 어드바이스를 항상 해줘야 돼요. 걔네들이 듣던가 안 듣던가 관계없이 그것을 저는 느꼈어요. 자식을 기른 다음에는 뭐 여러 가지 후회가 있지만 그 중에서도 이제 애들한테 한국말을 배워주지 못한 거 그게 후회가 돼요. 그래서 한글을 배우려는 그런 그 어린애들 있다는 소식을 듣고 한글 학교를 찾아가 가지고 교장님도 만나보고 그래서 이제 그 True Family Foundation을 통해 가지고 매년 그 스칼러십을 또 거기에 서포트하고 있어요. 저희 주준강 박사님과 또 주지영 이사장님, True Family 재단이라고 그 재단을 통해서 우리 학교에 이제 2014년부터 매년 저희 학교에 후원을 하세요. 우리 주준강 박사님 생각하신 한국어, 그 언어에 대한 자부심을 우리 학생들이 다 가졌으면 좋겠다. 그 주준강 박사님과 주지영 이사장님의 그런 깊은 뜻이 뭐 장학금이나 여러 가지 그런 보이는 현실적인 문제가 아니고라도 그런 생각과 가치관이 우리 그 현장에서의 교사들한테 깊은 울림을 전달하고 있습니다. True
Family Foundation이 2011년에 세워졌거든요. 장학재단으로 시작한 거나 마찬가지예요. 파운데이션의 목적은 경제적인 여건에는 상관없이 인재 양성, 그 다음에 학생들에게 정학감을 줌으로써 자긍심을 가지게 하고 그런 취지를 우리가 설립했거든요. The generosity by Dr. Chu has helped me a lot. That relieved a lot of the burden, the financial burden that's associated with medical school applications. I would like to say thank you to Dr. Chu just for the opportunities. I know that I'm not the only student that's been able to be graced by his donations, so I'm very grateful for that, and it really does actually go a long way. So. 대학교뿐만 아니라 지역사회에서 장학기금도 설치하고 또 교회를 통해서 이제 교회 나오시는 분들의 자녀들을 위해서 장학기금도 이제 몇 년 동안 그걸 하고 있었어요. 교회를 위해서는 어린 아이들을 위해서 도와주실 수 있는 부분들은 많이 도와주셨어요. 그러니까 농구대를 설치해 주신다든가 그리고 장학금을 지급해 주신다든가 하는 2세대, 3세대를 위해서 많이 도와주고 계셨습니다. 우리 권사님, 교수님을 만났을 때는 참으로 인자하시고 또 한인사회를 위해서 많이 헌신하시는 분으로 제가 인식하고 있었습니다. 저는 솔직히 말씀드려서 릴리지어스한 사람이 아닙니다. 그러나 릴리지어스한 사람을 굉장히 존경하고 있어요. 왜 그런가 하면 나는 믿을 수가 없지만은 다른 사람들은 믿어서 마음의 평화를 얻고 그것으로 생활에 보탬이 된다면 그게 얼마나 좋겠어요. 그러니까 와이프를 따라서 간다기보다는 와이프를 모시고 교회를 가요. 우리 한국 사람들은 그 이민 역사가 짧기 때문에 그리고 또 한국 젊은이들이 그 주류 사회에 어떻게 이제 진출을 할 수 있는가 그런 것도 이제 좀 멘토링을 해줘야 되고 그렇기 때문에 한인을 위한 그 오거니제이션이기 때문에 한인들이 서포트를 해야 돼요. 박사님 어서 오십시오. 네, 반갑습니다. 감사합니다. 우리 이사장님 어서 오세요. 네, 감사합니다. 예를 보고요. 감사합니다. 박사님 오신 걸 오래간만입니다. 축하드리고 환영합니다. 우리 감사합니다. 우리 스태프들이 두 분 네 분을 위해서 이렇게 다 기다리고 있습니다. 네, 감사합니다. 제가 모시겠습니다. 가시죠. 네. 아시다시피 여기는 우리 메인 랍입니다. 여기에 전에 한인회를 건립하기 위해서 우리 박사님을 비롯한 모든 분들이 도네이션 한 분들의 여기 다 있습니다. 어떠세요? 박사님 이름 명판이 다 있네요. 네, 보기 좋습니다. 네, 그러면 먼저 2층부터 우리 돌아볼까요? 네. 2층에는 저희 항상 사회의 선구자로서의 역할 분담을 잘 해주시는 박사님으로 또 명성이 있는 걸로 알고 있습니다. 우리 닥터주 또 그 이사장을 맡고 계신 부인께서는 지금까지는 한인 사회에 굉장히 조용히 아무 나타나지를 않으시고 조용히 뒤에서 이 교포 사회와 주류 사회의 6.25 참전 용사들과 특히 한국전에서 피 흘린 분들을 위해서 정말 헌신을 많이 하셨어요. He's such a great example from the Korean heritage and definitely an inspiration to the young people. USO is a charity. We're the premier charity for the men and women who are currently serving our country. And last year he came in with a large financial grant. We're very, very fortunate to have that relationship with him. 그래서 이번에 72주년 6.25 전쟁 기념 행사를 추 파운데이션하고 같이 준비를 하고 있습니다. 이 두 분은 정말 굉장히 능력도 있으시고 훌륭하신 분임에도 불구하고 굉장히 험불하세요. 돈이 많다고 해서 돈을 쓰는 사람이 많지 않지만 이분들은 좀 이렇게 사회에 환원하는 그런 모습들을 보이셔서 굉장히 존경하는 부분입니다. 우리는 항상 받는 처지에 있었잖아요.
그러지 말고 이제 하는 리턴하는 거 이런 컨셉트가 이제 우리 이민 온 사람들의 그런 그 하나의 자부심이라고요. 청년 때 생각하고 있던 모든 그 생각은 전부 다 제가 풀필했다고 생각해요. 그래서 뭐 더 이상 욕심이 있는 건 아니고 요즘 하고 있는 일은 주로 그 싱글에 대해서 대상포진이라고 있잖아요. 거기에 대해서 이제 새로운 약을 개발하려고 노력하고 있어요. 앞으로 건강이 허락하는 한 이렇게 리서치에 관계하고 후학을 계속했으면 좋겠다 이렇게 생각하고 있죠. 심청사달 이 사자성어가 저뿐만 아니라 와이프도 굉장히 좋아해요. 포커스 해가지고 다른 생각을 하지 않고 하면은 모든 것이 잘 된다는 것을 우리가 그런 철학으로 살아가고 있습니다. U.S. businessman Charles Huang donates 50 million euro to 巴士華商黃春華捐贈英國母校5000萬。黃春華基金會準備向湖北劉道育教育基金會捐贈100萬美金。華裔企業家黃春華向中國武漢大學捐贈4000萬美元，約合人民幣2.55億，迄今為止受到的最大一筆外幣捐贈。眾議員陳立德在帕薩蒂娜為華商楷模黃春華頒發年度企業家和年度慈善創新企業的賀狀，研發可以家用的新冠病毒試劑盒，在疫情期間為國際社會做出了巨大貢獻。中美现在的關係並不是非常好，我們每年都會受到這些排斥，因為我們是黃皮膚黑頭髮。很希望這樣子有些華人的慈善家一個能夠冒出頭來，能夠讓美國的主流社會也知道亞裔社區我們是有很多有愛心的人，我們是融入這個社會的。我是黄春华 Charles Huang， 现在是美国加州洛杉矶百家金融私募股权投资公司创始人和董事长。我呢，出生在一个比较贫穷的大家庭，我兄弟姐妹8人，在一个农村家庭长大。在我们出生60年代，中国是一个非常贫穷的国家，我自小就希望能够帮助更多的人。2016年底创立百家金融的时候，当时我为公司许了2大目标，第一个目标是在公司要在5年之内取得巨大的商业成功。第二个目标呢，在我的企业成功之时，我将会为我的中国母校和英国母校累计捐款不少于1亿美元。百家金融公司在2020年3月份成立银楼娱乐集团。那么银楼集团在过去的2年时间可以说获得了史无前例的成功，累计实现营业额超过60亿美金，累计实现税后利润超过20亿美元。这可能是在全球的所有行业、所有市场中发展最快的一个新创企业。做企业而言的话呢，要站得高，看得更远。Innovations for global benefits， 要让创新惠及全球。Charles is looking for companies that work together with other companies that are in the portfolio, and he's looking for synergies such that 2 + 2 will equal 10. To sum up Charles as a leader, one word is truly visionary. I often joke that Charles has a crystal ball somewhere hidden in his closet, because Charles has an uncanny ability to really read the future. He's extremely good at strategy. 我在英国获得博士学位之后呢，我在香港从事投行，从事股票分析。我在香港呢，投行业呢前后有将近10年时间。在这个10年时间呢，我分析过大约20
多个行业的上市公司，所以对很多行业上呢有比较深入的了解，也累积了大量的人脉资源。Charles has decades of experience guiding organizations, expanding opportunities in the technology sector. He is an effective leader because he understands how innovative technology and products can change the world. He guides business to maximize commercial value in global markets through funding, strategic transformation, global marketing strategy. I think that Charles is unique in his ability to think strategically and tactically, while at the same time he can use pragmatic thinking and intuitive decision making. One of his projects, Corona Times, was a good proof of that kind of thinking, when Charles took action pretty much 6 to 8 months before others, and he accomplished to bring project from 0 to 9 billion in revenue in 16 months. 那么我认为我成功的秘诀就3条，第一个呢，至少有一个谋略的天赋；第二个的话呢，这个我对事物的追求是持之以恒的。一旦我确定一个目标的话呢，也许需要10年时间，也许需要5年时间，但是呢，我认为我的目标，我一旦确定之后，我会坚持不懈的努力去实现它。第3个的话呢，灵活性，在整个追求目标的过程中，不可避免的会遇到一些障碍，你怎么绕过这些障碍，最终的实现目标，这就要具有灵活性。I think probably is a good idea for me to sit on the board of PDI so that I can coordinate the people if they have different views, different opinions, there's a conflict. 早期的时候，我们要多投资，当时呢，就是融资的时候是有相当大的困难。后来在我们成功之后，我们自己投资，我们不需要找投资人的钱。新冠病毒疫情爆发之际，我们当时提出一个理念，就是要利用低成本、容易操作和快速出结果的检测技术呢，来实施全民检测、反复检测。在那个时候，我们公司并没有自己产品，所以我们在全球寻求这种产品。找到这些产品之后呢，你第一步是要把这个产品快速的大规模生产，从而把成本降到极致水平。全世界的所有国家，包括收入非常低的贫穷国家，他们也有能力负担起这样的产品。让我感到最有成就感的瞬间就发生在2020年9月17号，英国卫生部给我们公司签署了第一份抗染检测试剂的订单，这个订单量是1800万份，中国的所有厂商中最大一份订单。我们当时拿到订单了呢，我们也面临诸多的困难。第一个，当时我们国内的厂家的日产能只有25万只，而我们的交货时间是9月21号到10月8号，中间20天时间不到。第二个的话呢，当时国内的所有航班也都没有，所以呢，国内机场关闭，机场海关也没人上班。第三个的话呢，正是因为在之前没有任何一个厂家拿到大的订单，所以呢，上游的供应商也没有安排正常的安排加班生产。尽管面临这么多困难，我们还是克服了所有困难。我们不仅是按时交货，而且我们是提前2天。当天英国政府非常高兴，当天下午又给我们签署了一个更大的订单，这次订单的数量是15700万份。当时10月份，英国的卫生大臣专门有写了一封感谢信给我们公司，他说我们公司是引领着他们走出疫情，所以英国政府对我们这个Innova公司的评价非常高，因为我们拯救了英国很多人的生命，英国人民看到这个Innova的都知道。谢谢。黄总也那真的他是锲而不舍，坚持再坚持，他认定了这个目标方向就一直在做，每天上班的时候都是很早，每天很晚一直在研究。那我跟那个乔斯呢是2002年这个相识的，那么应该说也有20年左右时间了。那么从工作上我们是一直在一起，那么私底下我们是一个很好的朋友。2020年的3月份成立了一个Innova公司，3月底呢就到拉斯维加斯来跟我聊
新冠疫情已经爆发了，他们要做新冠疫情年底6月份的时候，他跟我说：“你过来吧。”第3天，我从拉斯维加斯就搬到了洛杉矶。那么我们租了一个在蒙罗维亚的，现在就公司跟仓库在一起的这个房子，我们就开始跟他在一起干了。但是就是创业的时候呢，确实很艰苦，什么也没有。那么我们的家具呢都是租来的。Charles 给我的印象就是一个特别有自我控制能力，特别坚毅，特别愿意为了自己的目标努力奋斗这样的一个形象。我有2个姐姐，患上腺癌，其中一个已经过世。那我的弟弟呢也是患上喉管癌，那么在新冠病毒前也过世了。这些大的疾病，如果有早期筛检的技术，就能够通过这个早期筛检发现出它那个病症的话呢，治疗上呢成活率会很高。第二个呢，他所花的费用会少很多。第3个，对他个人而言，他所承担的这个痛苦也会减少很多。所以呢，为什么我的第一个目标是要投资医疗器械，其中包括主要病种的筛检及诊断产品。在我们出生60年代，乃至70年代中国是一个非常贫穷的国家。我后面还有2个弟弟，1个妹妹。男孩子我是第一个老大，现在作为家的长子上呢，你是要承担的这个整个家庭、整个家族的那个重任，你跟其他的兄弟姐妹是不一样的。我的原生家庭给我说是产生的既是压力，但是也是动力，也是我今天成功的一个很重要的因素。它造就了我的性格，它造就了我这个责任感，不断推动我往前行。我认为对每个人而言呢，每个人是不能选择自己父母的，对吧？但是呢，这个未来的前进的道路是你选择的。我自己父母是文盲，在我的求学上面，我的父母给我的支持，最主要是精神上的支持。我希望我既然有机会能够留学，我能够学得更多的知识，为我的未来的人生的发展能够奠定一个更加坚实的基础。我是一个一旦目标确定下来，我是追求这个不达目的不罢休的这么一个性格。咱们中国文化的讲求修身齐家治国平天下，这是我在追求这么一个境界。现在是否达到还不一个讲，但是呢，我想我能够尽我的所能，能够对更多的人能够帮助，而他们可能这个成功之后也会帮助更多人，彼此帮助，它会有个倍受效应，有良性循环。我们大部分该搬的都搬了，是一些小东西，需要把它处理一下。这个是 BioLab 之前的公司，是在2020年被黄总收购，所以这是之前的实验室，机器、冰箱等等其他的都差不多在这里。设备基本上简单说都是我们帮这些很多家庭医生做检验。每次你去看血要验的报告，基本上你能验的，在你家庭医生我们这边都有做。For any 小公司起步开始，名声这个品牌很重要。你出去拿生意，去接生意，去拿合约，他们都有时候不知道你是谁，然后你就是真的要重新去market 自己。黄总投资收购我们之后呢，他真的帮我们这个舞台变得更大。谈到的这个 lab 大概8000平方尺的这个场地，停车其实很困难的。对于这个要来检测的 customer 而言的话呢，要找停车位非常困难，而且这个位置也非常不好找，是一个非常不方便的这个工作场所。因为我们这个 lab 每天工作24小时，特别对那些员工，特别对女性员工，晚上如果是上夜班的话呢，停车很远的地方呢，首先有一个安全问题。所以呢，我在收购这个 lab 之后呢，第一个时间就要帮这个 lab 找一个更大的场所，更方便、更安全的场所。可以跟黄总学习的一个很大的一个优点就是，你要帮助大家，你才能帮助自己。黄总的生意很大一块都是医疗这一块，那都是在服务这些大众。那服务完大众之后呢，我们才能帮助自己，帮助我们自己家人。
所以这个是一个很 selfless 这种观念。我们年轻人的这一代呢，其实都可以跟黄总多学习，来帮助更多人。我觉得这样子的话，世界会更好。那对我个人的影响，我可以说就是一个 big fish in a small pond。那黄总跟他认识之后呢，他真的把我带到另外一个舞台去看他们真正在做什么，在这个全世界舞台的这种生意，然后也就是点燃了我的这个新的奋斗。我认为对年轻人而言，在创业过程中，首先呢，至少你有很高的一个起点。起点不是说你有多少资金，啊，不是你有多少这个现成的这个人脉资源，你的眼界一定要放得非常高。所以为什么我强调，我们看东西全球性的眼光，而不仅仅看到一个局部的市场。第二个的话呢，当你企业成功的时候呢，我认为应该和人分享啊。任何一个企业成功不是靠一个人的，我从来不认为我的成功就是靠乔治华一个人就取得成功。我有我的团队，当我今天成功的时候，我愿意和我的团队、我的核心人员分享我成功的这个果实。第三个的话呢，你企业成功，你离不开一个社会资源，离不开这个市场的资源，对吧？当你成功的时候，别忘了回馈社会，要知恩图报啊！知恩图报也是我们中华文化一个非常悠久的传统之一。如果我人生中最大遗憾就是创业成功，我的父母已经不在人世。如果我父母在世的时候看到我创业成功，我想他们会更欣慰。故乡人这个对我说其实意义还是很深远的。费翔春晚的时候唱这个歌的话呢，那时候我们在上海外国人学院在出国前培训1日。当时我听完这个歌，我说呢，也许我出国之后，我如果来合作呢，我也是空空的行囊。当然，我更展望的是我在国外我完成学业之后事业有成，这样我回来了，我不会是空空的行囊，而是我给祖国带来一份礼物。所以我每次唱这个歌，我都一直有这种感触。故乡的为我抚平沧桑。每次唱这歌的时候，第一个想到故乡的人呢，故乡啊，对我说，从我的故乡走出来，从武汉大学珞珈山走向世界，这是开启我的人生旅程的新的篇章。所以呢，我在成功之后，我会拿出巨资来向我的母校，中国的母校、英国的母校转款，以表示对母校的培养之恩的感谢。乔治他在武汉大学度过了他青春最美好的时光，他在这里学习，结交了很多志同道合的朋友，在未来的事业上都互相有帮助。所以他回馈母校，一方面是感恩之情，另一方面他也想通过这些捐赠，激励我们下一代的学弟学妹们也努力奋斗，成功之后也回归母校，让回归母校的传统风气一直传承下去。乔治这一个足智多谋、坚持不懈、信守承诺、知恩图报、乐善好施的一个人。乔治的捐赠呢，是几年前没成功的时候，他有这么一个想法。他说：“我万一成功了，我第一个就回归我的武汉大学的母校，跟英国的母校。那么这次我们英国去捐款呢，我是跟他在一起。那个校长讲的一句话，我见过无数的有钱人，但是像你这样的赚到钱马上捐款的少之又少。” Dr. Charles Wang is a fantastic alumnus of the University of Strathclyde. Charles did an MBA and a PhD at Strathclyde in our marketing department with a particular focus around international business. And he contacted us in December 2020 to talk about his love for Strathclyde. He contacted me at that time and said that he wished to make a donation of $70 million to his alma mater, the University of Strathclyde here in Glasgow, which is a transformational gift. His generosity, I think, marks not only
Charles is a leading businessman, but a businessman that is socially progressive and recognises that his personal wealth, driven by his business success, can help institutions such as Strathclyde make a difference to the world through education, research and health, innovation and business entrepreneurship. He's so humble. A great example of this is the donation that he made to the University of Strathclyde in Scotland, where they offered to name a program after him, and he declined, instead suggesting that they name the programs after one of his mentors and professors. And that story is just wholly emblematic of Charles, who he is as a man, and what his sort of philanthropy is. It's not about Charles, it's about giving back. It's about helping the next generation and future generations without taking the accolades or the praise for it. 那么他这次捐款呢，也给在海外的华人也树立一个很大的正面的影响。不光是挣钱，还要回馈社会，帮助一些有困难的人。这种正能量是让全世界的年轻人可以学到很多很多。那么呢，今年呢6月初的话呢，我们会对这个旧金山的华人医院捐款700万美元。6月2号呢是这个华人医院成立123周年的纪念日。100多年前，华人在旧金山生病的时候呢，他们看医生，医生是不看他们的。当时华人就募集一笔资金，就成立了这么个医院。这个医院对当时华人劳工的健康问题起了非常非常大的作用。医院有些老化的设备啊，乃至于整个建筑需要 upgrade 嘛，现在需要这么一笔资金。那么我得知这个情况之后呢，我说好，我来捐款。This is a date when we really want to celebrate the incredible achievement of all of us, but in particular, the incredible generosity of one person who is sharing much of his wealth with this hospital. And the woman who runs this institution will now tell you who, when, where, and how much. 黄春华博士向旧金山市东华医院慷慨捐赠700万美元，创该院123年历史上收到的单笔捐款最高纪录。我们希望我们的华人医院办得更好，不仅是能够对当地的华人这个民众的健康问题有所帮助，也能够帮助其他族裔的人。我有2个孩子，我就跟我2个孩子讲了 Charles 的故事哈。我觉得这个非常的重要，对我们的年轻的一代，因为呢，就说我们都会说，就 role model 很重要哈 ，positive role model 真的是对我们的年轻的一代的影响非常非常的大。一方面呢，就要学习 Charles 的创业精神；另外一点呢，就成功以后不要忘记回馈社会。我们的年轻人结到这2点的话，那我们华人在美国的影响也会越来越大，越来越多的人都会在自己的领域里面去做得最好。The past few years, particularly during the pandemic, anti-Asian, anti-Chinese sentiment rise high, and I want to use this opportunity of donation to show the people in America that we, the Asian Americans, the Chinese Americans, do care about our societies, do give back to our societies, and we want to make our communities stronger, better, and healthier. 当你刚到一个新的社区的时候，我认为你要自己通过自己的行动证明，我也是很杰出的，我也是能够对这个社会有帮助的，我也是为这个社会、这个国家、这个社区做出巨大贡献的。当你的所有的这个成就、你的贡献，大家都能看得见的时候，特别是很多人他直接从你的贡献中受益的时候，他的尊重油然而来。当然，第二个的话呢，我们也要争取自己的合法的权益。所以呢，我认为这个亚裔也好，这个华裔也好呢，积极参与政治，让你的声音发出来，让你的社区、让你的国家主流人士听到你的声音，知道你的观点。那我想通过我这些捐款呢，也向整个社会证明，咱们亚裔也是有爱心的，而且对整个社区能够有很大帮助。而且对我本身而言，当我给社会、给别人帮助的时候，他给我的喜悦，
甚至是超过我从社会获得的收益。There's money to be made in a wireless world, and lots of it. Right now, there are almost 500 million cell phone subscribers on the planet. Within 2 years, that could double to 1 billion. Here's Ron Charles on what's fueling the dream of explosive growth and future profit. This is how most Canadians use their cell phones right now for conversations on the go. But the telecommunications industry is betting billions of dollars people are ready to add surfing to talking. The things that change the world come from engineering, science, and technology. Think about the bridge that you drive your car over. Think about all those fancy equipment they do open heart surgery with. Think about how you would travel today without the airplane, or without the ship, or without a car. Think about what the world would be like without electricity. And think about the invention of the IC, the integrated chip. Think about these beautiful cell phones with music, with video, with audio, half the size of my palm. And then think about what technology, engineering, and science has done to the quality of life. How much we live longer, right? The clean water we have. Who do you think created those things? Her name is Zilong Li. She is the Worldwide Advanced Technology Ramp Manager at Texas Instruments. She holds 23 patents and she has 7 pending applications. Clearly, Zilong is a technical woman. When I was elected Senior Fellow in 2002, our Chairman, CEO, and President, Tom Antrobus, introduced me to the Board of Directors. And Tom opened the introduction with the following statement. Ladies and gentlemen, tonight we make history. We make history because we have the first female elected Senior Fellow. And before he could continue, I leaned over and whispered in his ears, Mr. President, I really don't care about being the first. I just want to be the prettiest. What is success? Tất nhiên là thành công là cái gì? Không ai mà không muốn tiền tài và danh vọng cả. Sống một cuộc sống đối với cô, again, cá nhân của cô cần có cả 3 khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất là gia đình, bạn bè, những người thân, những người cần mình giúp. Thứ nhì là khía cạnh nghề nghiệp, danh vọng, đúng không? Và thứ ba rất là quan trọng là những gì mình cần làm cho xã hội, để xã hội càng ngày càng tốt hơn. Khi gia đình của cô đặt chân di cư đó thì đã về Houston thẳng. Nhưng mà gia đình của cô là gia đình tị nạn đầu tiên Việt Nam đặt chân tới Houston. Khi mà cô rời Việt Nam thì đáng lẽ là cô phải lên học lớp 8. Thì thay vì lên lớp 8 thì cô lại xuống 2 lớp để mà học với những cái đứa bé gọi là tiểu học thay vì trung tiểu học, thì nó giúp cho cô dễ dàng học tiếng Anh và đối thoại với tụi nó. Ở ban đầu mình sang Mỹ thì mình đâu có nói được tiếng Anh ngữ. Và lúc đó thì cô còn rất bé, 12 tuổi thì phải tự học tiếng Mỹ. Rồi đi làm ban đêm, tối đi học về thì phải tự làm homework bằng cách là tra từ điển. Rồi 3-4 giờ sáng thì cô đi ngủ, rồi sáng 7-8 giờ thì lại đi học lại. Rồi sau đó thì cô lại nhảy lớp để mà bắt đầu tiếp tục lên. Rồi sau đó là nhảy lớp nữa để mà khi mà ra trường trung học thì là 16 tuổi. Cô ra trường đại học với bằng cử nhân điện.
rồi bắt đầu bước chân vào Texas Instruments. Nhiều cô bước chân vào TI lúc đó thì chỉ có một mình cô thật sự là kỹ sư với cái chức vụ đó, nhất là lại quá trẻ, 19 tuổi nữa. Thì cô nhận rất là nhiều offers, một trong những offer đó là của TI. Mà trước khi cô trả lời thì TI lại gọi điện thoại và tăng lương lên. Trước khi cô có dịp trả lời cái offer đó, TI cho người tới tận nhà, trao tận tay cô cái offer letter đó. Vì cái điều đó mà cô đã quyết định nhận cái offer bắt đầu làm việc ở TI. Zelone and I met, I think it was 25 years ago when we both worked at Texas Instruments. And I can remember the first time I met her. She came into my office. I was a young product manager. We had a bunch of problems with a customer. And she sat down and she said, "My name's Zelone and I'm here to help. How can I help?" And from that day, I've just had so much respect and joy working together with Zelone. She contributed to the growth of the company in both the analog and the DSP business by bringing her deep technical background to TI and the community. Năm 1999 là năm đầu tiên mà TI elect the first TI female fellow. Thực sự năm đó cô rất là vui là tại vì có 2 người phụ nữ lần cùng make TI fellow ở năm 1999, và đó là gọi là lần đầu tiên trong lịch sử của TI 77 năm. Thì đến năm 2002 là cô được đề cử vào chức Senior Fellow. Thì năm đó là năm cô trở thành người phụ nữ duy nhất, một trong những người trẻ tuổi nhất và là người Mỹ Á Châu đầu tiên được giữ cái chức đó. Và lúc năm 2002 khi mà ông CEO của TI tuyên bố là "Tonight we make history", là có một người phụ nữ đầu tiên làm Senior Fellow, thì cô đã tự nhủ với chính lòng của cô là cho cô 20 năm để có một người phụ nữ khác nắm giữ chức vụ đó. Cái đó cô coi đó giống như là một cái goal, một cái bổn phận mà cô phải cố gắng làm. Và cô về hưu rất là trẻ, 52 tuổi. Cô đã từ chối hết tất cả thăng quan tiến chức khi mà TI bán nguyên cả cái memory division cho Micron. Nếu mà cô đi theo Micron thì cô sẽ được tất cả. Nhưng mà cô đã từ chối tất cả, đánh đổi cái đó để cô có thể giữ gia đình của cô, nuôi được các em ở thành phố Houston, để cho các em có cái căn bản gần ông bà, cha mẹ, cô dì chú bác. Đó là cái điều mà cô đã không lớn lên và đã không có. Vì như vậy mà cô đã có được, không những có được gia đình, có được các con như cô muốn, giữ vững được cái cuộc hôn nhân của mình và vẫn tiếp tục thăng tiến được. Thì cô nghĩ là cái điều đó là cái điều quan trọng nhất trong cuộc đời của cô. Cái bong bóng, thả cái sợi dây ra là cái bong bóng nó bay lên cao một cách rất là tự do. Nhưng mà nếu cái đầu của sợi dây đó nó có một hòn sỏi nhỏ hay một hòn sỏi lớn, thì khi mình thả cái bong bóng ra, tùy theo cái hòn sỏi đó nhỏ hay lớn, nhẹ bao nhiêu, nặng bao nhiêu, thì cái bong bóng nó sẽ bay lên, nhưng mà nó sẽ không bao giờ bay lên thật là cao. Một con người mà quên đi nguồn gốc của mình, nó giống như cái bong bóng với cái hòn sỏi cái đầu dây bên kia. Nó sẽ không bao giờ reach your full potential được hết. Đó là cái lý do mà tại sao cô muốn các con của cô hiểu được nguồn gốc của nó. Mẹ nhớ có lần đang về, đang nói chuyện với bà ngoại mấy tiếng rồi. Với bà ngoại 3-4 tiếng. Nhưng mà lúc đó là con nói bình thường tụi con về, tụi con nói tiếng Việt với bà ngoại, hay là tụi con bà nội nhiều hơn, hay là tụi con có pha tiếng Mỹ trong đó không? Mình cố gắng nói trong tiếng Việt, nhưng mà bà nội không có hiểu. But both of our parents pushed really hard for us to be,
in touch with our Vietnamese roots to grow up as Vietnamese Americans and have the duality of both cultures. A lot of times that ended up with us arguing with them when they were teaching us Vietnamese. It'd be like a Saturday morning and they're making us read and write all morning instead of going out and playing sports or something like that. But I think as we matured and grew up, we came to appreciate that a lot more. Trong cái tấm hình này là cái tấm hình thằng lớn đầu Lê Quý Đan, nó mấy lúc nó khoảng chừng gần 1 tuổi. Thì trong đây giống như là nó viết bằng tiếng Việt. Đan muốn chúc mẹ sinh nhật 46 thật vui và thoải mái. Cảm ơn mẹ giúp Đan và cho Đan cơ hội để thành công trong tương lai của Đan. Đan thương mẹ nhiều lắm. Và cái câu cháu viết rất là dễ thương. P.S. Papa không có nói Đan viết cái gì hết đó, Đan tự viết một mình. When my mom had the opportunity to speak at West Point, that was particularly inspirational for me. I think it really embodied her career and how she succeeded as a minority and a woman in a very corporate world. Từ lúc cô còn bé, cách của ba cô nuôi dưỡng cô, bắt cô đi làm từ lúc cô mới 9-10 tuổi. Đến lúc mà cô ra đi 12 tuổi là 2 năm duy nhất mà cô có người cha bên cạnh. Cái kỳ vọng của ba của cô lúc xưa đó là có 3 đứa con gái, một đứa học y khoa, một đứa học luật và một đứa học kỹ sư. Và cái niềm học kỹ sư là cái niềm kỳ vọng của ba của cô dành cho cô. Ba cô lúc mà cuối cuộc đời thì ông cụ bất tỉnh. Thì người chị của cô đã đưa ba của cô về nhà để mà săn sóc trong những cái đoạn phần đời cuối cùng. Khi mà trên radio nói về một cái chương trình mà cô sắp sửa đi nói chuyện thì ông cụ đã bừng tỉnh dậy, là ba vừa hỏi có phải đó là Lê Duy Loan con gái của ba hay không. Một hôm đó cô bước chân vô trong nhà thương thăm ông cụ và có người chị đó, thì người chị đã nói với cô thôi về đi, mệt lắm rồi, có chuyện gì thì tối nay Hoa sẽ gọi cho. Thì cô đã về, cô lên giường nằm được một tí thì chị của cô gọi, nói với cô là ba vừa mất. Cái người mà ông cụ gọi tên cuối cùng là tên của cô. Cũng tháng này, cách đây 19 năm về trước, ba của Duy Loan đã viết trong tấm thiệp như sau: Duy Loan, con gái yêu quý của ba. Nữ sinh Trương Vương rất ngộ, mừng con cao học vừa đỗ, mong con gia tăng đức độ, muốn con gái Việt không hổ, và ước con đào lê nụ trổ. Giờ đây đứng trên sân khấu này để nhận phần thưởng ngọn đuốc vàng. Loan xin tạ ơn giọt máu cha, dòng sữa mẹ, ơn đức tổ tiên và hồn thiên sông núi. Đã cho Duy Loan sự sáng suốt, tánh kiên trì và sức làm việc để sống cho đúng một phần nào điều mong và muốn của ba, cũng giống như đúng một phần nào của ý nghĩa của phần thưởng ngọn đuốc vàng này. Zeelan is our longest serving director on our board of directors. She was also the first female to serve on our board of directors. She's been part of NI since we were less than $400 million and helped lead the company to nearly $2 billion in revenue. Zeelan has had such a big impact on our industry, and both technically in semiconductor and electronics, but also from a business leadership point of view. What 25 said was there has to be more collaboration.
collaboration between engineering and business. That's great. Yes, right? yes, yeah. And Absolutely. there has to be an environment where teamwork, cross-functional exchange is really important. And that's why... Actually, we almost met about 3 years ago. I was visiting Houston, and it was the first Bauer College board meeting on which Zilong has been a member. I was very impressed by Zilong, by how committed and how motivated she was about the board. Đây là một công việc không lương, nhưng mà cái đó là cô coi như là một cái phần đóng góp cho xã hội, đúng không? Cô đã được ăn học ở đây, được nuôi dưỡng ở đây. Những cái kiến thức của cô có là được ở đây, thì cô có bổn phận phải cho lại cho thế hệ trẻ. Sunflower Mission là một cái cơ quan phi lợi nhuận, tiếng Mỹ gọi là 501c3. Thì đó là một trong 4 cái non-profit mà cô gọi là co-founded hay là serve on the founding board of directors. Thì 2 cái đầu tiên á, là để dành cho quê hương thứ 2 của cô. Cái thứ 3, Mona Foundation, là dành cho tất cả những nước trên thế giới, là những cái gọi là underprivileged countries, right? Và Sunflower Mission là một cái duy nhất dành cho quê hương. Cô có được ngày hôm nay vì cơ hội. Tại sao cô không mang cơ hội đó lại cho những đứa trẻ ở Việt Nam đã không có được sang bên đây như cô? Lúc mà thành lập ra Sunflower Mission á, có vẻ như là không có muốn dùng cái tên đó. Nhưng mà sau đó khi mà cô ngồi suy nghĩ lại, cái sunflower, cái hoa hướng dương của Việt Nam mình, nó lúc nào nó cũng hướng về ánh mặt trời, lúc nào nó cũng rất là vươn lên, resilient, đúng không? Mưa gió bão gì nó vẫn cứ tà nó vươn lên, và nó bring rất là nhiều hy vọng. Do đó cuối cùng cô đã đồng ý, because that's what we're trying to do. Cô có thể đóng góp cho xã hội rất nhiều, nhưng mà một khi cô mất đi rồi thì cái sự đóng góp nó ngừng, không còn nữa. Nhưng nếu những đứa con của cô, những thế hệ, những đứa cháu, những người con của những người bạn của cô tiếp tục đóng góp cho xã hội, that is contribution in perpetuity. Work camps. Third is talk a little bit, not a whole lot, on our annual reports. And then the last thing is miscellaneous, anything and anything, especially our services. Cô Zilong là đối với tôi là cô không những là một người tài mà là một nhân tài đối với tôi. Trong cái nhân tài và tài đó thì tôi phải nói là cái lòng nhân đạo cũng như là quan tâm cho các em và thế hệ sắp tới. Lúc mà Sunflower Mission được thành lập đó thì là mình chỉ xây trường tiểu học ở những vùng xa xôi hẻo lánh nhất để cho nó biết đọc biết viết. Cô biết được là the internet is gonna take off. Nhưng mà nếu mà nó không biết đọc biết viết, làm sao nó đọc, nó dùng được những cái tin tức đó để mà nó tự quyết định cái nào đúng cái nào sai. Do đó lúc nào cũng có một cái khía cạnh về technology luôn. Tại vì nếu mà không có theo đuổi kịp với technology thì tụi nó cũng sẽ fall behind. Chữ nhân, lễ, nghĩa, trí, tính, và làm sao sống cho đúng trong cái điều đó. Tất cả những cái gì mà cô cố gắng sống cuộc đời của cô để thể hiện cái đẹp đó của Asia. Nhân không có nghĩa là nhân đức, nhân từ, mà cũng là thành người, thành nhân. Cái chữ lễ của cô, một trong những nghĩa mà cô rất quan trọng đối với cô, cái phong tục, cái tục, tập tục, chứ không phải là lễ phép.
Mà một trong những cái nghĩa của chữ nghĩa mà quan trọng đối với cô là sống phải biết ơn. Cái chữ trí thì dĩ nhiên nó dễ hiểu hơn. Người mà không có óc, người không biết tận dụng cái intellectual capacity của mình thì vô ích. Chữ tính của mình có rất nhiều nghĩa khi mà dịch sang tiếng Mỹ. Nó vừa là integrity, nó vừa là ethics, nó vừa là credibility, vân vân, chứ không phải là một nghĩa hẹp. Duy Loan và tôi quen nhau từ hồi 10 tuổi. Lúc chúng tôi mới chập chững bước vào lớp 6 của trường nữ trung học Trưng Vương, Sài Gòn. Tôi nhớ mãi đôi mắt của Duy Loan, đôi mắt buồn và luôn có những suy nghĩ rất là sâu xa. Từ một cô bé rất là ít nói, ít cười, Duy Loan trở thành một kỹ sư điện tử rất là hoạt bát, ăn nói rất là hay, nói chuyện dễ dàng với tất cả mọi lứa tuổi. Tính tình thì cũng rất ngay thẳng, rất tế nhị. Cái mà tôi quý nhất là Duy Loan vẫn giữ được một tâm hồn rất là nhân hậu, và Duy Loan rất là trọng ngũ thường của Nho giáo: nhân, lễ, nghĩa, trí, tín. Cô rất là thân thiện. Đôi lúc Jacqueline tới nhà cô để họp với cô, nhưng mà cô vẫn dẫn ra vườn của cô cắt trái mướp, cô cắt rau mồng tơi, cô nói cô cho mang về để nấu canh. Girls Elon has accomplished a lot, and we all know that, both technically, professionally, in every which way. But I have to say, one of the things that I admire most about her in terms of her accomplishment is her ability to bring people together. Some people, they speak loudly, but then they don't come through. But for Yu Lang, it's just, and then her family, it's strictly through her action and her heart. Mình thường phải sắp xếp những cái chuyến đi khi mà Duy Loan về Việt Nam. Tuy nhiên là có một cái điều rất là lạ, đó là không biết từ đâu mà cô có rất là nhiều cái năng lượng, và cứ mỗi lần sau một cái chuyến đi dài trên những cái chuyến xe đi từ tỉnh này đến tỉnh khác ở Việt Nam, thì Duy Loan lại trở nên tràn đầy năng lượng trong các buổi tiếp xúc với thầy cô và các trường. Thì cái điều đó thì thực sự là gây ấn tượng cho mình. So Elena, sao cưng gia đình sao? Công việc trong sở làm sao? Dạ vâng, gia đình thì lúc nào cũng bình thường thôi. Nhưng mà nó công việc. Chị nghĩ đó, trong cuộc đời mình có rất nhiều người giúp mình. Không có những người giúp đỡ mình thì sẽ không bao giờ làm được hết, không bao giờ làm được. Và những cái người đó là những cái người mà chị sẽ mang ơn suốt đời. Chị sẽ mang ơn suốt đời. Từ người assistant cho đến người làm việc giúp mình, cho tới người dọn dẹp phòng làm việc của mình, người chị cả của cô, đúng không? Rồi những người bạn thân của cô, rồi bao nhiêu những người chung quanh cô gặp ngoài đời, hầu như là những người rất là tốt, và họ đã sẵn sàng đi theo cô để giúp cô làm những cái điều mà cô muốn làm. Một thương nắng ấm sân trường, hai thương em nhỏ bên đường Liễu Lo, ba thương sách vở nhà Nho, bốn thương cơm đói chưa no sớm chiều, năm thương thiếu thốn vàng điều, sáu thương trang trại đời nhiều đắng cay, bảy thương lễ nghĩa hàng ngày, tám thương trí tính lời hay thuở nào, chín thương nhân ái rạ rào, 10 thương ấp ủ ngọt ngào giấc mơ. Ba câu đầu nói lên những kỷ niệm của thời thơ ấu khi được tung tăng cấp tốc đến trường trong buổi sáng tinh mơ trên mảnh đất quê hương của mình. Ba câu kế nói lên những thiếu thốn vật chất,
lẫn tinh thần. Những ngày tháng đầu sống đời biển xứ xa quê hương. 3 câu sau đó nói lên những suy tư khi đã trưởng thành bước vào đời. Suy thư về ngũ thường, 5 chữ thật giản dị mà cha ông ta đã để lại: nhân, lễ, nghĩa, trí và tinh. Và câu cuối cùng: 10 thương ấp ủ ngọt ngào giấc mơ. Mơ sao cho mình, cá nhân của mình sống đúng một đời, cho đúng với 5 chữ thật giản dị đó, nhưng gói ghém cả một trời văn hóa Việt Nam. Và cũng mơ rằng mai này con cháu của mình sẽ kiêu hãnh, không bao giờ ngần ngại khi xác nhận: mẹ ơi, con là người Việt Nam, con da vàng với dòng máu hiên ngang. Dẫu rằng có sóng gió lầm than, cho dù có lận đận gian nan, con vẫn sống một đời vẻ vang dân Việt.